Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Ngày hôm nay, Thanh Trần và thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A sẽ cùng nhau tiếp tục dẫn những câu chuyện vô cùng đặc sắc hấp dẫn của các bà mẹ bỉm sữa. Và hãy chờ xem khách mời của chúng ta. Biết chờ gì không? Hả? Chị đố em chứ là chị đang chờ gì? Chị chờ được đi về hả? Không có. Chị đang chờ coi hả là cái nhan sắc của mẹ bỉm sữa ngày hôm nay như thế nào. Cũng có mấy lần em cũng tự tin về bản thân. Em nghĩ chắc thôi kệ, dù sao mình cũng là MC của chương trình về mẹ bỉm sữa thì chắc mình cũng phải có một cái vị trí nào đó mà về một chút nhan sắc. Nhưng không, lần nào khách mời tới em cũng đều bị dìm. Đặc biệt là chị, em biết hiểu cảm giác của chị. Cho nên là hãy xem khách mời của chúng ta ngày hôm nay đẹp như thế nào nhé. Dạ vâng, xin mời. Wow. Dạ, em chào chị Tô Nha, chào Thanh Trần. Không, cái sự không hài lòng của chị nó không có dành cho em đâu, nó dành cho ekip đó. Cái ekip gì đâu mà kiếm người đẹp quá à. Sỉ nhục cái nhan sắc của hai đứa tôi. Phải nói về tội lắm. Chị đang có một niềm tin vào cuộc đời là dù là mẹ bỉm sữa thì các mẹ ngày hôm nay luôn rất là đẹp. Mời khách mời giới thiệu đi. Dạ, em chào chị Tô Nha, em chào Thanh Trần với lại chào quý vị khán giả. Dạ. Thì em tên là Vương Bích Thuần, năm nay em 24 tuổi. Em tới thành phố Hồ Chí Minh. Năm nay em đã có 2 bé. Một bé 2 tuổi và một bé 6 tháng. Đừng cái mặt ngưỡng mộ đó lại. Em đang làm công việc là kinh doanh với lại nuôi bé. Dạ, khi mà chị biết tin là mình mang thai thì nó xảy ra trong hoàn cảnh như thế nào thì vậy? Cả hai lần đều khác nhau hết trơn luôn. Thì lần thứ nhất á, là lúc đó là hai vợ chồng chưa cưới nhưng mà vẫn chưa có ý định cưới. Đùng một cái biết có bầu thì lúc đó là em cũng nghĩ là em bị trào ngược dạ dày thôi. Biết tin có bầu anh nghĩ em bị trào ngược dạ dày. Có nghĩa là những cái triệu chứng Dạ, em đúng rồi. nghĩ là em bị trào ngược dạ dày. Em tưởng đâu là em bị trào ngược dạ dày. Bạn có sử dụng các biện pháp phòng tránh không mà mình nghĩ rằng là nó chỉ có thể là trào ngược dạ dày chứ không phải là cấn bầu? Dạ, tại hai chồng em đâu có làm gì đâu. Không. Ủa gì hả? Cái gì vậy Thuần? Cái gì mà càng đi thì câu chuyện nó càng rối vậy? Hai vợ chồng em cũng ít có gần gũi á. Tụi em đâu có làm gì đâu. Xong kêu tụi em ít là có rồi. Giống như kiểu là tụi nó tập thể dục ở trong đó hay gì á chị. Có đúng một lần xuất tinh trong thì là có bầu luôn. Trời ơi. Em thì không để ý là cái chuyện có bầu thì em. Còn chồng em thì cứ kiểu như là hỏi em là giờ này sao em hay đi vệ sinh quá vậy. Chồng em cũng lên mạng á, tìm những cái biểu hiện của bà bầu. Cái lần đó ông biết ông đã làm gì mà. Về nhà thử thai xong thấy 2 vạch là tá hỏa luôn. Thì chưa có ý định cưới mà lúc mà có bầu xong á em cũng chưa có ý định cưới luôn. Nói chung em không có dự định gì về cái đám cưới cả thì, nên nhưng mà nhà chồng em thì cứ kêu là thôi cưới luôn đi. Mà cuối cùng em quyết định cưới. Còn cái chuyện thứ hai á, còn cái bé thứ hai là hai vợ chồng em lúc đó vừa cai sữa cho bé là lúc 12 tháng. Thì kêu người ta vô thanh lý củi nè chị, mọi thứ đồ sơ sinh là em vô em kêu người ta thanh lý hết luôn. Qua mai là em biết em có bầu. Mẹ em nói sao tụi bay không á hả, thử que đi rồi bán. Tự nhiên giờ mẹ muốn bán đồ đi thử que. Mẹ em cứ kêu là thấy chưa, tụi bay đừng có bán đi. Cứ bán xong rồi hả, giờ mua lại biết mua ở đâu. Bé đầu thì em cũng mua nhiều thứ á. Tự nhiên bán mất tiêu thấy uổng ghê luôn. Giờ phải mua lại từ đầu. Cái cảm nhận lần 2 mang bầu của bà là bà tiếc của. Trời ơi, bởi vì em biết trước sau gì cũng sẽ dính mồ tiếp nên cho nên em đã giữ lại một số thứ cần thiết. Nhưng mà tuy nhiên quần áo thì một số mẹ bỉm sữa khó khăn xin em cho hết rồi. Nhưng mà thực ra thì cả 2 lần đều bất ngờ. Lúc mà mang thai như vậy thì chị có thay đổi gì trong cơ thể của mình hay không? Lúc mà em mang thai thì em không ăn được gì hết. Không ngán nhưng mà không có buồn ăn, không có muốn ăn cái gì hết á. Bác sĩ cũng lần nào gặp em mà cũng kêu em ráng ăn vô nha. Mà mỗi lần mà mình ngủ không được á, quay qua thấy em chồng đang ngủ ngon, có nằm ngủ mà không biết trời chăng vậy luôn. Tức quá đạp cho cái răng xuống. Hoặc là đạp cho vậy cái massage cho mình. Cái lý do gì mà vậy không? Dạ có. Em có kêu là dậy lấy nước thôi chứ không có kêu massage này nọ. Mà nếu như lấy không kịp là cũng quýnh cái. Dạ quýnh chứ. Không, mà cái lực em quýnh cũng không có. Ủa nhưng mà sao vậy, em không ngủ thôi để cho người ta ngủ. Dạ mình tức vậy. Tự nhiên mình không ngủ được mà mình còn đang có bầu nữa. Gặp quay qua chồng ngủ không biết gì luôn. Chồng em là nằm xuống 5 phút là ngủ tiêu. Không biết cái Trời ơi, gì. mấy đứa có một ông chồng mà ông ngủ không được, mấy đứa mới lo chứ mấy đứa. Còn chồng mà ngủ được có nghĩa là sức khỏe ảnh bình thường rồi, mình đỡ lo thêm một người. Mình ý phải là vui. chồng chị không có ngủ. Chồng chị có ngủ. Chồng chị thì có ngủ. Bé đầu thì không có chuyện gì hết, một thai kỳ khỏe mạnh. Còn bé thứ hai thì
Em cũng nghĩ là mình khỏe mạnh giống như bé đầu vậy. 30 tuần 5 ngày thì em sinh sớm. Khoảng 28 tuần á là em tiết dịch âm đạo. Xong rồi em có đi khám ở bệnh viện. Thì bác sĩ mới kêu là cái này là ông phải rỉ ối. Cũng cam đoan với em là phải rỉ ối. Em mới em cũng tin như vậy. Em cũng kiểu như là mình cũng tin vào bệnh viện mà mình cứ đi về rồi bác sĩ hẹn em là 1 tháng tới khám. Thì em nghĩ là bình thường thì người ta mới hẹn mình 1 tháng tới khám như vậy. Thì mới có 2 tuần thôi. Bữa sáng là em đau quá, em cảm thấy nó chì xuống cái lưng, em chì xuống cái bụng á. Mới đi khám thì bệnh viện nó cho khám cấp cứu thì chuyển viện nhập khoa sản luôn chị. 2 ngày sau là mình sinh. 2 ngày em ở trong bệnh viện. Bác sĩ nghe lúc nào bác sĩ cũng răng em á là cố giữ con em, chứ bây giờ đẻ ra là không có biết là có sống được không, là không có biết là nó có nhìn thấy không nữa. Mà lúc đó bác sĩ dự đoán là bé tầm có hơn 1 ký thôi chị. Tại vì bác sĩ kêu á là cái thời gian em bị rỉ ối lâu quá mà em ở nhà là may mắn là không có bị nhiễm trùng rồi, chứ còn chất dinh dưỡng cho bé thì không có, cho nên là bé bị suy dinh dưỡng thai kỳ. Em sinh thường thì bé sinh ra vẫn khóc, em vẫn được ấp da kề da với bé được khoảng 20 phút để bé chuyển đi khoa nhi. Vậy thì kỷ niệm khi mà mình đi sinh có gì đặc biệt ấn tượng với mình? 12 giờ đêm, từ 7 giờ tối tới 12 giờ là em cứ nói chồng em á là ngồi dưới giường, ngồi ở cuối giường á. Mỗi lần mà em đạp một cái á là biết là có cơn gò. Có cơn gò là em bắt chồng em là phải ghi vô rõ ràng là mấy giờ vậy đó. Thì lúc đầu là 5 phút một lần thì là đạp nhẹ nhẹ. Tới chừng mà 1 phút một lần là đau như là kiểu như là đau lắm rồi. Đau lắm luôn, đau mà ngất luôn á chị. Thì em đạp tới tấp luôn, chồng em không biết là ghi mấy giờ. Không biết làm sao để ghi luôn. Dạ chồng em không biết là khúc nào ghi, khúc nào là đạp đau nữa. Từ ở trên lầu 4 xuống với lầu 1 để đẻ mà chị cứ kêu là em ơi em cứu chị đi, em cứu chị đi. Mình thì cứ sợ là có nguy hiểm gì đó. Mình thì cứ kêu là chị ơi em lo quá giờ sao chị cứ kêu là em cứu chị đi, chị từ từ thôi em ơi. Thì xuống cái đó là mẹ em chưa kịp dọn đồ, nhà em chưa kịp ký giấy cho xin dịch vụ hay sinh thường gì là em sinh mất tiêu luôn. Đẻ nhanh như vậy luôn hả chị? Dạ, vừa đẩy xuống là em đẻ luôn, em sinh ở dưới mình phòng luôn. Câu đầu tiên hỏi bác sĩ là cái gì? Bé đầu á thì mình chưa có kinh nghiệm thì mình mới kêu bác sĩ mổ em là chị ơi cho em coi con em đi buồn ngủ quá rồi. Cái bác sĩ kêu chờ xíu, tới chừng bác sĩ cho coi cái nhìn như là con khỉ vậy. Con khỉ? Nhìn như con khỉ vậy, nhìn đâu giống con mình. Giống con. Ý là không biết có lấy lộn đứa nào không? Khoảng cách mà nhìn con thấy thiêng liêng lắm mà sao em nhìn con thấy Không có thiêng. Đa số hình như là không có cảm nhận được, tại thấy sao lạ vậy ta, lạ quắc luôn, nhìn nó sao nhìn nó sao là không, lúc đầu nhìn con em cũng thấy vậy, sao nhìn nó xấu vậy trời. Cũng có thể là do các bạn hình dung về một đứa trẻ sơ sinh bởi những hình ảnh rất là đẹp thông qua xử lý, hoặc là những cái đứa trẻ là vốn không phải sơ sinh mà phải là trẻ 1 tháng trở lên, cái mình cứ hình dung là nó phải như vậy. Nhưng mà trẻ từ trong bụng mẹ mới sinh ra thì đương nhiên là da dẻ của các con thì không như thế, cái mình bị hụt hẫng. Vậy thì cái khoảng thời gian sau sinh đó là chị đã bao giờ gặp stress hay là bị áp lực hay là? Dạ có, 1 tháng đầu là rất là cực luôn. Hai vợ chồng là thay phiên nhau á chị. Nhiều lần em ở nhà với bé một mình là em cũng ôm bé nhảy lầu luôn á chị. Nhiều khi mình thấy cực quá chị. Mình biết là mình nghĩ như vậy là mình sai, nhưng mà nhiều khi mình thấy cực quá. Nghĩ thì nghĩ thôi chứ bây giờ biết sai đúng sao giờ. Dạ, tự nhiên mọi cái cực nó đổ dồn như mình á. Mình không kiềm chế được cái cảm xúc cá nhân. Nói chung là khi nào mà không có ai á là em đều có suy nghĩ vậy á. Cái áp lực mà khi mà nuôi một bé sơ sinh thôi là mình đã cảm thấy có rất là nhiều cái áp lực về tiền bạc nè, về sức khỏe sau sinh. Kể cả rất là nhiều người á, người ta hay kêu em là không kiêng cữ, sau này sẽ như thế này, sau này sẽ như thế kia. Mình nuôi một đứa sinh non á thì mình có phải leo lên leo xuống giường, rồi mình phải ngồi nhiều để mình đút sữa cho nó 1 tiếng đồng hồ, thì mình cũng biết là mình đau lưng, mình cũng biết là mình bị đau, nói chung cơ thể mình cũng đau, mình cũng mệt. Nhưng mà rất là nhiều người ta cứ có cái nhìn kiểu như là người ta cứ nghĩ là
tại mày không kiên cử mà mày cho nên mày mới bị ngày hôm nay thế này thế kia chị. Em cảm thấy là ức chế cái chuyện mọi người ta cứ đổ dồn cho mình vì mình không kiên, rồi vì mình thế này thế kia. Rồi làm sao em vượt qua? Mỗi ngày thì em cứ suy nghĩ là bây giờ nếu như mà không có mình thì chồng mình sẽ như thế nào, rồi mẹ mình sẽ như thế nào, rồi hai đứa con mình sẽ như thế nào. Đúng rồi. Em cứ nghĩ như vậy để mà em cố gắng hàng ngày. Cái chuyện mà chị áp lực phần lớn nó đến từ dư luận, từ Dạ, đúng những rồi. người mà Người bên họ ngoài. tự cho mình là đang có ý tốt, tao nói đó để cho nó Với lại tốt nhiều hơn khi họ thôi. nghĩ vậy nữa nè, thì tao nói vậy thôi chứ tao có làm gì đâu. Tao nói thôi chứ tao làm, nhưng mà cái lời thôi. đó nó đã ảnh hưởng đến Nói rất thôi. nhiều rồi. Cái tác động của dư luận á, mình khó né, tại vì chúng ta Dạ. cái đặc trưng văn hóa của chúng ta nó như vậy. Có thể thực sự là em đã làm sai theo lời của dư luận là con bé này nó không có kiêng cữ, hoặc là cái cách nó chăm con đang không có đúng. Nếu như chúng ta nhìn thấy thông tin đó thì chị nghĩ là cái cách phản ứng cần thiết á sẽ là bay vô hướng dẫn. Dạ. Có nghĩa là đừng có gào lên là tại sao lại làm như thế này, đồ không biết gì, rồi mẹ gì mà kỳ vậy, rồi tại sao. Thì chúng ta bỏ hết những cái điều đó đi. Thay vì làm như vậy con làm như vậy thử đi. Dạ. Có được không? Một là mình phải cho người ta giải pháp chứ mình không có chỉ trích. Hai đó là khi mà mình cho giải pháp rồi mà người ta thể nghiệm cái giải pháp đó mà không có thành công á, thì mình cũng nên hiểu rằng là người ta có cái vướng mắc gì mà người ta không thành công, để từ đó mình, thực ra dư luận cần phải lành mạnh để hỗ trợ cho chúng ta. Ai cũng phải đối diện với dư luận. Khi mà em đẻ sao không chỉ những người trong dòng họ mà thậm chí những người đâu không quen biết mình gì hết trơn, ở đâu trên Facebook cái nhào vô kêu con này đẻ xong á, mày mới vừa đẻ xong mấy ngày mày đặt coi clip gì hả, nói chuyện lớn hơn, sau này mày câm mày điếc luôn gì tùm lum la, không hiểu gì hết trơn. Thì đó, bởi vậy em nói là có những người dư luận mà nói ra thấy mắc cười ghê. Trời, tự nhiên cái đẻ xong cái không cho nói chuyện á, nói chuyện rồi nhiều xong mốt bị câm. Trời ơi, con câm không? Câm không? Đó. Ông xã em hợp tác tới đâu trong câu chuyện nuôi và dạy con của em? Dạ, chồng em thì chiều con lắm, nhưng mà cũng nghe lời vợ với lại nghe bác sĩ nhiều. Lên trên mạng em search thì em đưa cho chồng em coi, và chồng em như vậy mà làm theo. Con bé em thì nó cũng ngoan sẵn rồi đó, nó 2 tuổi nhưng mà cũng biết chăm em lắm. Ví dụ như đi học về là ào tới em hung rồi ầu ơ với dầu vậy đó. Nó biết nói rồi 20 tháng mới biết nói. Tới chừng biết nói giống như là mọi thứ, cái từ ngữ gì tích tụ bao nhiêu lâu nay là nó ào ra. Bà nói cứ cái gì cũng ba mẹ có hiểu không? Dạ. Ủa em đợi tới ngày con em biết nói ghê. Hồi xưa em cũng đợi á, em đợi hoài mà thấy nó cứ bà. Em tưởng đâu bị câm không. 20 tháng không Trời, biết bị nói. câm là không nói được chị. Cái dễ thương quá không? Trời ơi chị ơi, bị câm là không nói ra được lời nào, còn Cứ ba ba suốt ngày. Cái tính em từ xưa đến giờ vậy luôn hả? Dạ em điên á chị. Hoặc là cái tính mà cứ gọi là rất là rất dùng là từ này mà nó bình nói về vấn đề tĩnh, kia nhẹ nhàng vậy đó. Nhưng mà mình là vậy luôn, hay là thực ra là bây giờ đã khác so với trước đây? Em hồi xưa giờ vậy thôi. tính cách như vậy. Vậy còn sức khỏe chị lúc mà sau sinh tới bây giờ có bị thay đổi luôn tới giờ luôn không? Em thì có bệnh, mỗi lần mà em có bầu á là em phải đi truyền máu hàng tháng. Em cũng không biết là máu nó đi đâu nữa mà cứ tháng nào nó cũng phải truyền. Dạ. Nhưng mà truyền trễ mấy ngày thôi là thấy người nó giống như hết pin. Còn về cơ thể là chị có bị rạn da hay là Nhan mập sắc có lên xuống hay là không? quá ốm? Trong số những cái thứ xuống thì có nhan sắc không? Em nghĩ là không. Không biết đâu, đó đẹp lắm giờ bớt đẹp rồi sao? Dạ giờ em ốm mà hồi xưa nhiều đó, giờ luôn. bớt đẹp đó, thấy hờn ghê không? Ủa ốm hơn hồi xưa là một tín hiệu đáng mừng đó chị, giống như chị đó. Hồi xưa em còn con gái em mập lắm, em cũng mập như chị. Hai người vậy chung một đội luôn đi, tôi ngồi tôi nghe thôi. Bây giờ em nghĩ vậy nè. Bớt khỏi lại đi. Không, em nghĩ thật sự luôn, bây giờ em nghĩ là chị nên có bầu đi đẻ thêm lần nữa, Có thể là rồi sau đó không áp sao. dụng những cách giảm cân của những người mà trước đây chúng ta đã từng gặp, chia Nếu sẻ như với nó chị xuống thì đó, đẻ nếu nó hai xuống thì đứa. sao? Nếu nó không xuống, hiện tại đang vui kệ đi, bỏ Nói đi. chứ mập cũng đẹp mà chị. Đúng rồi, Mập đẹp. chị chưa bao giờ phủ nhận chuyện đó. Thôi nhưng mà quay trở lại đi, tóm lại cái nhan sắc của em sao, còn chị kệ đi, số cân em bỏ qua, em đừng bàn số cân. Dạ cái điều hạnh phúc nhất là sau khi em sinh á là em thấy em trở về ban đầu rất là nhanh. Wow. Chứ không phải mập như ngày xưa. Dạ em mặc cái áo á, ví dụ như em mặc áo 2 giây thì đi ra đường cái là em đi qua sát cái nhà có 2 căn thôi. Chồng em kêu em ơi đi lên lầu lấy cái áo khoác mặc vô đi. Em nói lấy áo khoác gì anh? Thì em mặc vô đi chứ em đi ra đường em mặc đồ gì kỳ vậy.
đó kiểu vậy. Bé làm cho nhà em thì chồng em không cho tuyển trai, xong rồi đi đâu á cũng kêu mẹ mặc vợ mặc đồ giống y như mấy bà bầu vậy á chị. Cho nó xấu bớt đúng không? Chồng em càng ngày càng ghen. Đỉnh điểm luôn là 25 Tết là hai vợ chồng em đánh nhau vì cái sự ghen của chồng em. Đứa nào đánh thắng? Cái đó chồng em thắng. Chồng em nghĩ là em qua lại với bồ cũ, nhưng mà thiệt ra em có nhắn tin hay cái gì đâu, chỉ là chồng em tự nghĩ như vậy thôi. Sau khi sinh á, vợ mình không có gần gũi rồi này kia, tự nhiên ghen vậy. Nhưng mà có thiệt ra là không gần gũi không? Dạ thì không gần gũi thì có, nhưng mà cái chuyện khác thì không có. Đó thấy chưa, tôi Nhưng mà phải ví dụ hồi qua. nãy bà nói là không, tụi em không có làm gì hết mà có thai, đúng không? Đúng rồi. Không, tụi em có mà ít. Thì bây giờ trong cái việc không gần gũi là người ta phải suy diễn thôi em. Mà em ở nhà với con không mà đâu có đi ra ngoài Cho nên chơi. người ta mới suy diễn này, nhắn tin. Bởi vậy đó. cái chuyện quan hệ vợ chồng á Rồi, là rồi lúc cuối đó cùng giải quyết lúc mà như sau sao? khi sinh là nó như thế nào? Bé đầu em sinh mổ. Em cứ sợ là bị xấu á chị. Nhưng mà theo chồng em cảm nhận là nó không giãn, nó cũng không xấu. Thành ra là em cảm thấy cái cơ thể của em bên ngoài á thì nó phục hồi 100% luôn. Nên là mấy mẹ nào mà có suy nghĩ là có bầu mà xấu á thì bỏ qua đi, nhiều khi là mình biết đâu là trời thương mình đang tự nhát mình nữa rồi sao, đúng không? mình đang trời thương mình bầu xong rồi mình đẹp thì sao? Càng ngày càng đẹp lên. Còn cái chuyện quan hệ vợ chồng thì em cũng thấy ngại lắm chị, không biết là chị là do có tư em vấn không sẵn sàng. mỗi lần mà chồng em gần em cái là em kêu có bầu đó là chồng em đem nhát vậy luôn hả? dạ là chồng em dẹp luôn, hai chồng đi ngủ ôm nhau ngủ. Dạ tại vì sinh năm 1 em sợ quá à. Không, thực ra thì chị nghĩ đó, cái nỗi sợ đó thì là một nỗi sợ có thật, cũng không có gì là kỳ lạ đâu. Tuy nhiên thì chúng ta cũng nên chia sẻ. Chị nghĩ là tại vì đây là câu chuyện của cả hai người, chúng ta cũng nên công bằng với người còn lại một tí. Mình không thể triệt tiêu cái ham muốn đó được. Thật sự thì đàn ông không có trải nghiệm sinh nở, cho nên nói gì thì nói nha, cái mức độ thấu hiểu của họ dành cho phụ nữ nó cũng sẽ có chừng mực. Đầu tiên là nên nói với nhau về cái cảm nhận của bản thân. Đã nghe chị Nha nói vậy thì tại sao chúng ta không tranh thủ lúc này để mà nhắn gửi? Đúng rồi, nhắn gửi đến chồng của mình. Chồng ơi, thì những cái chuyện vợ chồng á thì mình cũng nên nói chuyện với nhau để cả hai hiểu nhau hơn nhiều hơn. Còn lại thì chồng em là một người chồng tuyệt vời. Nói gì nói chứ cuối cùng vẫn là chồng em tuyệt vời. Đó, những cái lời chia sẻ nhắn gửi vô cùng là dễ thương. Và hy vọng là chồng chị khi mà nghe xong sẽ vô cùng cảm động. Hai vợ chồng làm ơn đừng đánh nhau nữa nhé. Khách mời của mình ngày hôm nay, nếu như nhìn vào thì người ta sẽ đây là một cô gái mỏng manh, đúng không? Sẽ rất là mềm yếu, đúng không? Cũng sẽ rất là dễ gục ngã. Nhưng thật sự thì với những cái sự chia sẻ của Bích Thuận ngày hôm nay thì việc mà chúng ta đón nhận một bé sinh non, trải nghiệm mấy tháng trời trong cái việc chăm sóc con, chống chọi lại với cả một cái dư luận xung quanh mỗi ngày, nó không phải là điều đơn giản. Vâng, xin cảm ơn lời chia sẻ của chị Tô Nhi A, và xin chúc cho gia đình của chị Thuần luôn luôn hạnh phúc và vui vẻ. Chương trình Trái với mẹ bỉm sữa của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Chương trình được trình chiếu vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Trong trường hợp quá bận rộn thì đừng quên mở kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV để xem lại chương trình quý vị nhé. Những mẹ bỉm sữa nào muốn được đăng ký tham gia chương trình thì đừng quên truy cập vào fanpage Gia đình TV.
cái ngày giờ đó em làm em thử mình mới thấy có hai cái vạch xinh xinh đấy, phủ phàng cái nào ông mở ra cái ông nhìn cười mỉm mỉm xong cái quay ra xa đầu em nè. Mình giống như là mình con chó ngoan có chủ được xa đầu cái đâu hết vậy. Mình cũng tưởng tượng như ông Thêm là trời ơi con chị đấy nè, Phim rồi mạng đồ vô đặt nó trên ngực và đây là đặt dưới chân. Chat với mẹ bỉm sữa tập 28 sẽ được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 thứ Bảy ngày 6 tháng 4 năm 2019 trên kênh HTV7.